Buổi tối, mọi thủ tục nhập ngũ của Giang Tôn đã hoàn tất. Vợ chồng trẻ cùng ông nội uống rượu chúc mừng. Ngay lúc đang vui vẻ, Giang An Bang dẫn theo Tôn Nhu và Giang Minh Quang cùng đi tới. Sao lần nào các người cũng đột ngột chạy đến đây vậy? Cha, xem cha nói gì kìa. An Bang hôm qua xuất viện là lẽ ra phải đến thăm cha rồi. Nhưng chẳng phải là do đơn vị có việc nên bị trì hoãn sao? Nó xuất viện rồi thì cứ ở nhà nghỉ ngơi cho tốt. Đến thăm tôi làm cái gì? Cha, Giang Tôn, chuyện nhập ngũ lớn lao như thế này, sao cha cũng không nói với con một tiếng? Không ai nói với các người mà chẳng phải các người cũng biết rồi sao? Vợ của con đã cài cắm tay mắt trong đại viện này rồi. Chuyện vụn vặt nào trong nhà mà bà ta bỏ lỡ được? Đừng có suy đoán người ta như vậy. Dì của con cũng chỉ vô tình nghe người ta nói thôi. Lần nào cũng vừa khéo vô tình như vậy. Hai người đúng là một người dám nói, một người dám tin. Anh Tôn, con nhất định phải nói chuyện với cha bằng cái giọng mỉa mai này sao? Hôm nay cha không đến đây để cãi nhau với con, chỉ là muốn tìm hiểu tình hình của con một chút thôi. Lời này ông tự tin được không? Ông có chắc là hai người nhà này của ông sẽ không vì chuyện tôi đi lính mà cảm thấy ông nội thiên vị tôi rồi lại tìm ông nội nhờ và làm gì đó cho bọn họ không? Anh Tôn, con đừng như vậy. Cha con vốn dĩ vì chuyện con không có nghề nghiệp, lang thang bên ngoài mà hàng ngày lo lắng đến mức mất ngủ. Con không biết sau khi ông ấy nghe tin con sắp đi lính đã vui mừng đến nhường nào đâu, nên mới đặc biệt đến để chúc mừng con. Ông ta đến chúc mừng tôi, vậy các người đến làm gì? Các người lẽ nào không biết? Tôi cứ nhìn thấy các người là thấy buồn nôn à? Sự xuất hiện của các người chính là đang làm tôi thêm bực mình đấy. Anh Tôn, con sắp trở thành quân nhân rồi, không thể thiếu lễ độ như vậy được. Sao nào, đi lính rồi thì phải học cách nói dối, không được bộc lộ cảm xúc thật của mình sao? Có lẽ ông đã có hiểu lầm gì đó về hai chữ quân nhân rồi. Được rồi An Bang, ông vừa mới xuất viện, đừng vì tức giận mà làm hại đến sức khỏe. Cha, hôm nay con đưa Minh Quang qua đây, một mặt là muốn chúc mừng anh Tôn đã có thể đi lính rồi, mặt khác cũng là muốn hỏi cha bên này liệu còn suất nào không, để Minh Quang có thể đi lính cùng với anh Tôn. Biết ngay là trốn chúc Tết gà mà, chẳng có ý tốt gì cả. Xem kìa, Giang An Bang cũng nhíu mày nhìn Tôn Nhu. Vừa rồi trên đường đến đây, ông ấy không hề nói nửa lời về việc nhờ ông cụ giúp thu xếp cho Giang Minh Quang đi lính. Anh Tôn, con hiểu lầm gì rồi. Dì cũng là vừa mới nảy ra ý định thôi. Con xem cái tính khí này của con, nếu để con đi lính một mình, dì thật sự không yên tâm chút nào. Chỉ sợ vì con lỡ lời mà gây ra họa gì, làm liên lụy đến danh tiếng của ông cụ nhà ta. Thằng nhóc Minh Quang tuy thật thà, nhưng làm việc vẫn rất thận trọng. Hai đứa cùng đi lính, nếu gặp lúc con không kiềm chế được tính khí, nó còn có thể kịp thời ngăn con lại. Và lại nó rất biết chăm sóc người khác, cũng có thể tiện thể chăm sóc tốt cho con. Tôn Nhu, cái bản tính của bà cô này đã gõ vào tận mặt ta rồi đấy. Anh Tôn, con có thể hiểu lầm gì, nhưng dì thật sự hoàn toàn là đang nghĩ cho con. Dì Tôn, ý tốt của dì, ta và ông nội xin nhận, nhưng thật sự không cần thiết đâu. Ông nội đưa anh Tôn vào quân ngũ chính là để rèn luyện anh ấy, thay đổi anh ấy. Dì lại để đồng chí Giang đi cùng, như vậy là đã làm trái ý định ban đầu của ông rồi. Đúng vậy, vào quân ngũ là để rèn luyện, không cần ai chăm sóc cả. Thưa cha, anh Tôn nhà chúng ta chưa từng phải chịu khổ, con thật sự không yên tâm. Cha cứ để Minh Quang đi theo đi. Chú Giang, đây mới là mục đích chú đưa dì đến sao? Không phải để chúc mừng, mà là vì chú cảm thấy con trai của mình. Đúng vậy, cho dù có bay ra ngoài để trưởng thì cũng chỉ là một kẻ phế vật bị người khác khống chế sao? Chú cũng đồng ý rằng cần tìm người đi chăm sóc Giang Tôn sao? Giang An Bang chỉ vì đang bực bội trong lòng vì lời đề nghị vô lý của Tôn Nhu. Lúc này Từ Tổ Vũ lại quăng câu hỏi sang phía mình. Ông ấy nhất thời chưa kịp phản ứng. Chị à, chuyện của ta chị hỏi ông ấy làm gì? Ông ta lúc nào cũng thiên vị, chỉ biết nói giúp cho mẹ con không biết xấu hổ kia thôi. Anh Tôn, cha không có ý đó. Trước khi dì của con đến đây hôm nay, thật sự chưa từng nói sẽ để Minh Quang cùng đi lính với con. Bà ấy có lẽ cũng thấy con không chín chắn, cho nên mới tạm thời đưa ra quyết định như vậy. Đúng vậy, chính vì biểu hiện vừa rồi của anh Tôn làm tôi lo lắng, nên tôi mới, nhưng ta thấy anh Tôn biểu hiện rất tốt mà. Anh ấy chỉ là tính tình thẳng thắn, thuận theo ý muốn của bản thân, nói ra những lời trong lòng mình muốn nói mà thôi. Anh ấy không phải là con rối được sản xuất trên dây chuyền. Anh ấy là một con người, có suy nghĩ riêng là chuyện rất bình thường. Dì không thể vì những lời này không lọt tai mà khẳng định là anh ấy biểu hiện không tốt chứ. Ông nội, ta muốn một người chồng đội trời đạp đất. Vậy nên hãy để anh Tôn tự mình vào quân ngũ rèn luyện, được không ạ? Yêu cầu của Tố Vũ, ta đồng ý rồi. Cha, Minh Quang cũng muốn đi lính. Cha xem, mấy ngày này chẳng phải vẫn đang tuyển quân sao? Hãy để nó đi báo danh đi. An Bang, em biết Minh Quang không phải là cốt nhục của anh, nhưng giờ nó cũng mang họ anh, cũng gọi anh là cha, cho nên anh đừng thiên vị với nó có được không? Ta thiên vị, cùng đều mang họ Giang, cùng đều muốn đi lính. Anh Tôn có ông nội là quân trưởng dẫn đi báo danh, tại sao Minh Quang lại không được? Tôn Nhu, cha tôi sẽ đi cùng anh Tôn báo danh, là vì bên cạnh anh Tôn suốt bấy lâu nay không có sự đồng hành của người cha. Nhưng Minh Quang thì có thể, nó vốn luôn được nuôi dưỡng bên cạnh tôi. Những năm qua, tôi chưa từng dành lấy nửa phần tâm sức cho anh Tôn, càng chưa từng tiêu cho nó một đồng nào.
Tất cả tiền lương đều tiêu hết lên người bà và Minh Quang, cả Minh Tuyết nữa. Thế mà bây giờ bà lại nói tôi thiên vị. An Bang, em không có ý đó. Em chỉ là muốn cha đừng bên trọng bên khinh với hai đứa trẻ thôi. Lão yêu bà đang nói móc ai thế? Trong người ta chảy dòng máu của ông nội ta. Ta là cháu ruột của ông. Con cái của bà thì có liên quan gì đến ông ấy? Nếu không phải vì Giang An Bang cưới bà thậm chí còn không có tư cách bước vào cái cổng này đâu. Lấy hai đứa con riêng nhà bà ra so với ta, chúng cũng xứng sao? Cha cũng nghĩ như vậy sao? Minh Quang và Minh Tuyết nhà con đã sống ở nhà họ Giang 10 năm rồi. Hai đứa nó luôn kính trọng yêu quý và gọi cha là ông nội mà. Chẳng lẽ không có quan hệ huyết thống thì không thể trở thành người thân được sao? Con chỉ cầu xin cha đưa Minh Quang đến quân đội báo danh. Có khó khăn vậy sao? Chút chuyện nhỏ này tại sao cứ nhất thiết phải bắt ta đi? Giang An Bang, rốt cuộc anh làm cái tích sự gì thế hả? Lần nào về không quậy cho nhà cửa gà bay chó sủa là không chịu nổi đúng không? Vậy thì sau này anh đừng bao giờ quay về đây nữa. Cha, con xin lỗi. Là lỗi của con. Cha đừng giận nữa. Thôi được rồi, Tôn Nhu, đừng gây thêm rắc rối cho cha nữa. Để sau này anh đưa Minh Quang đi báo danh. Anh cũng đâu phải quân nhân, không có quân hàm. Anh đi cùng thì có ích gì chứ? Thôi bỏ đi, con vừa suy nghĩ lại rồi. Tính cách Minh Quang quá thật thà. Nếu không phải là để đi chăm sóc cho Giang Tôn thì nó thực sự không phải là người thích hợp đi lính. Cha quen biết rộng. Hay là cha giúp Minh Quang kiếm một suất học đại học dành cho con em công nông binh đi. Con muốn Minh Quang được tiếp tục học cao hơn. Chỉ với cái loại ngu ngốc như con trai bà, mấy môn cộng lại chưa tới 100 điểm. Bà còn muốn ông nội tôi giúp nó kiếm suất đại học sao? Các người không cần mặt mũi nhưng ông lão nhà tôi thì có đấy. Minh Quang không hề ngốc. Nó chỉ là vì trong lòng phải chịu được quá nhiều áp lực thôi, cho nên mới luôn dẫn đến việc phát huy không tốt. Nó chiếm đoạt cha của người khác, ăn của người khác, uống của người khác, lại còn ở nhà của người khác. Nó thì có áp lực gì chứ? Anh Tôn, con không hiểu đâu. Mẹ là vì để tâm đến cảm xúc của con nên mới luôn không quản ngại mà nói trước mặt nó. Bảo nó làm bất cứ việc gì cũng không được phép vượt mặt con. Nó làm sao dám thi tốt được chứ? Ra là vậy, em nói là em học không kém, mà là vì giữ lòng tự trọng cho anh nên mới không dám thi tốt đúng không? Vâng, mẹ em nói nếu em thi tốt hơn anh nhất định sẽ tự ti, sẽ thấy khó chịu. Chỉ khi em học kém, anh mới có chút cảm giác thành tựu, mới có thể từ từ tốt lên được. Nhưng tấm lòng khổ tâm của mẹ em, anh chưa bao giờ thấu hiểu cho. Chị từng nói năm xưa thành tích học tập của chị rất tốt phải không? Vậy bây giờ chị ra vài câu đố đi. Đề mục của các môn cấp 3 đều phải có, để Giang Minh Quang này làm đề ngay tại chỗ. Chỉ cần nó làm được thì chứng minh trình độ của nó thực sự không tệ. Vậy ta chắc chắn sẽ ủng hộ ông nội sắp xếp suất cho nó. Được chứ, tin là đồng chí Giang tự tin như vậy, chắc chắn cũng sẽ sẵn lòng chấp nhận thử thách của anh. Vậy mọi người chờ một lát. Tư Tố Vũ tìm ra mấy tờ giấy. Sau khi viết 10 mấy câu đố trước mặt mọi người, cô đưa đề thi cho Giang Minh Quang. Đồng chí Giang cố lên nhé. Giang Minh Quang nhận lấy tờ giấy, cúi đầu nhìn một lượt, ngay lập tức cảm thấy đầu to như cái đấu. Các câu hỏi toán, lý và hóa nó hoàn toàn không hiểu gì. Chẳng phải em nói em học rất giỏi sao? Chẳng phải em nói thành tích thi cử không tốt đều là vì để tâm đến anh sao? Bây giờ cho em cơ hội thể hiện đấy. Tại sao không làm? Là vì không biết làm à? Đương nhiên là không phải rồi. Nhưng kiến thức chị dâu học ở Danh Thành không giống với những gì chúng ta học ở Kinh Thành, cho nên em mới không biết làm. Không thể nào, cấp 3 chẳng phải đều học những thứ này sao? Hơn nữa những đề mục chị ra đều là cơ bản nhất rồi. Anh Tôn, anh làm thử xem, có phải do kiến thức dạy ở hai thành phố thực sự khác nhau không? Giang Tôn đón lấy, liếc nhìn một cái rồi cầm bút lên, cúi đầu, rồi bắt đầu viết thoăn thoắt quá trình giải đề lên đó. Chưa đầy 10 phút, mấy câu hỏi đều đã giải xong hết. Giang Tôn giỏi lắm, ngoại trừ bước cuối của bài toán vì sơ ý nên tính sai kết quả ra, còn lại mấy câu khác đều đúng hết. Xem ra kiến thức dạy ở hai thành phố đều giống nhau cả thôi. Chỉ với chút bản lĩnh này của em, đến cả những thứ cơ bản này mà cũng không biết, mà còn đòi đi học đại học, cút đi cho rảnh. Ai mà biết được hai người có thông đồng với nhau từ trước hay không? Dạo gần đây Từ Tố Vũ vẫn luôn đốc thúc Giang Tôn học tập, cũng giảng cho anh ấy không ít đề bài. Nhưng câu hỏi hôm nay vừa khéo đều là những gì Từ Tố Vũ đã dạy qua. Chút kiến thức cơ bản này mà còn cần thông đồng sao? Mày tưởng ta cũng không có não như mày chắc? Đúng vậy, đồng chí Giang, nói chuyện thì vẫn nên đạo lý một chút. Trước đó chúng ta hoàn toàn không ngờ tới là hôm nay các người lại đến nhà gây chuyện. Làm sao có thể thông đồng từ trước được chứ? Học không giỏi không có gì đáng xấu hổ cả. Đáng xấu hổ là học không giỏi mà còn nói dối. Phẩm chất như vậy là không thể chấp nhận được. Nếu ngay cả những câu hỏi cơ bản này mà em cũng không biết thì căn bản là không thể học đại học được. Em đừng làm khó ông nội nữa. Tìm chỗ nào đó làm công nhân đi. Làm công nhân cũng rất vinh quang mà. Chú An Bang là phó xưởng trưởng của nhà máy thiết bị y tế, trong tay chắc hẳn là có chỉ tiêu, có thể đưa một người con vào xưởng làm việc đúng không? Nếu chú đã nói, những năm qua, tình phụ tử của chú đều dành hết cho anh em đồng chí Giang rồi. Vậy thì hãy để lại chỉ tiêu công tác của chú cho cả đồng chí Giang Minh Quang đi. Dù sao thì Giang Tôn nhà ta kể từ ngày mất mẹ cũng chẳng hề hy vọng nhận được sự yêu thương từ cha mình nữa. Cứ quyết định như vậy đi. Không được An Bang, lần trước tôi đã nói với ông rồi, Minh Quang không thích hợp vào công xưởng. Dù khả năng học tập của thằng bé không tốt, chỉ cần có sự nể mặt của lão quân trưởng
Cha, dù gì thì Minh Quang cũng có thể học xong đại học mà. Ông hãy nể mặt An Bang mà giúp Minh Quang một tay đi. Dù sao thì anh Tôn cũng không đi học nữa rồi. Vậy thì nhà chúng ta cũng nên có một người học đại học chứ, đúng không? Nhà họ Giang đã có sinh viên đại học rồi. Vợ ta không chỉ là sinh viên đại học, mà còn là một người trẻ tuổi, đã nhảy lớp để thi đỗ vào đại học đấy. Giá trị của bằng đại học thời đó, so với loại người không có học thức, chỉ cần cầm thư giới thiệu là được đi học, thì giá trị cao hơn gấp vạn lần. Câu này nói đúng đấy. Bằng đại học của Tố Vũ của thực rất đáng để chúng ta tự hào. Nhưng Tố Vũ dù sao cũng không mang họ Giang. Cô ấy là cháu dâu của nhà họ Giang. Sau này không chỉ sinh con mang họ Giang, mà trong người đứa trẻ còn chảy dòng máu của người nhà họ Giang nữa. Loại chơi đầu dê bán thịt chó như con trai bà, mà đòi so sánh được sao? Cha, con không cầu xin cha đối xử với Minh Quang tốt hơn anh Tôn. Nhưng nếu cha đã có thể giúp Giang Tôn đi cửa sau để nhập ngũ, thì cũng không thể quá thiên vị với Minh Quang được. Chuyện này mà truyền ra ngoài, người ta cũng sẽ nói xấu sau lưng rằng cha bên trọng bên khinh. Dì hãy cẩn trọng lời nói. Việc anh Tôn đi lính hoàn toàn theo quy trình tuyển quân chính quy. Ông nội cũng chỉ lấy danh nghĩa là người thân, tiện cháu trai lên đường nhập ngũ mà thôi. Những phụ huynh khác cũng làm như vậy. Vậy mà dì lại nói ông nội vì để cháu trai mình đi lính mà đã đi cửa sau. Đây là đang hại ông, càng là đang vu khống ông ấy. Tôi không có. Thôi được rồi. Hôm nay là ngày vui của anh Tôn. Nó đã đưa ra lựa chọn mà nó muốn. Tôi cứ tưởng bà vội vã gọi tôi đến đây là để chúc mừng cho anh Tôn. Thật không ngờ, bà nói vòng vo mãi cũng chỉ là vì Minh Quang. An Bang, em vốn định đến để chúc mừng cho anh Tôn thật mà. Chuyện bảo Minh Quang đi lính và học đại học chỉ là tiện miệng nói ra mà thôi. Em ngày nào cũng đốc thúc Minh Quang học tập, nhưng sao thành tích của nó lại kém thế này? Cho dù em muốn tìm người giúp đỡ, thì bản thân nó cũng phải có năng lực tương đối một chút chứ. Tình hình thế này, em bảo cha tôi giúp nó thế nào đây? Cả đời ông ấy cương trực công minh, không thể làm ra chuyện đáng xấu hổ này được. Vì Tôn đã đi lính rồi, nên chỉ tiêu ở đơn vị ta sẽ giữ lại cho Minh Quang trước. Hoặc Minh Tuyết nhé, đừng có thấy công việc này không tốt. Nếu con vẫn còn giữ suất bổ sung này, dù các người có tranh giành sức đầu mẻ chán cũng không thể có được đâu. Cha, là con không tốt. Hôm nay lại đến làm cha nổi giận rồi. Mọi người cứ từ từ ăn mừng. Chúng con xin phép về trước. Tôn à, ta rất vui khi cháu có thể đưa ra lựa chọn như vậy. Sau này ở trong quân ngũ hãy cố gắng làm việc cho tốt. Ông ta bị chập mạch gì vậy? Sao đột nhiên lại nói chuyện với ta hiền lành thế này? Người mẹ kế này của anh làm ta thấy rất không thích. Chẳng phải trước giờ cô vẫn luôn không thích bà ta sao? Nhưng hôm nay đặc biệt không thích. Anh có biết tại sao bà ta cứ khăng khăng muốn để ông nội đưa Giang Minh Quang đi lính không? Tất nhiên rồi, ta đâu có ngốc. Bà ta có thể mưu cầu tiền đồ cho con cái mình, nhưng không nên làm phiền đến ông nội. Nếu có lời ra tiếng và đồn đại ra ngoài, ông nội sẽ bị người ta nói là đi cửa sau. Danh dự của ông bị tổn hại, phận làm cháu như anh cũng sẽ bị người ta chỉ trỏ thôi. Vậy ra là chị đang đòi lại công bằng cho tôi và ông nội sao? Cô đã mở lời thì chắc chắn là đã có kế sách rồi nhỉ? Cô cứ nói đi, chị chỉ đâu tôi đánh đó. Bà ta chẳng phải rất cưng chiều con trai mình sao? Vậy anh thử nói xem, nếu con trai bà ta phải đi thanh niên xung phong về nông thôn, bà ta sẽ thế nào? Sẽ phát điên đấy, muốn xem không? Muốn, rất muốn. Vậy thì cứ để bà ta phát điên đi. Người cha nhu nhược của anh cũng đã đến lúc nên nhìn rõ bộ mặt thật của người đầu óc tay gối rồi. Ngày hôm sau, Giang Tôn cải trang đi đến khu phố, dưới danh nghĩa của Giang Minh Quang đăng ký tham gia phong trào thanh niên trí thức về nông thôn. Hơn nữa còn chủ động phát huy tinh thần, yêu cầu được đến vùng Đại Tây Bắc có điều kiện gian khổ. Sau đó, Giang Tôn chính thức bắt đầu đời lính của mình. Từ Tổ Vu vẫn ở đơn vị, làm việc một cách cẩn mẫn, chăm chỉ. Hàn Thư Mặc và Tần Vãn Thu cũng đã đăng ký kết hôn, chính thức trở thành vợ chồng.